Có một em xe, dù đã là 25 tuổi, nhưng chắc chắn khi xuất hiện sẽ thu hút mọi ánh nhìn, như là một món đồ chơi chạy bằng xăng dành cho người lớn. Volkswagen Beetle cá tính trẻ trung và luôn nổi bật giữa phố, và em nó vừa được làm đẹp một gói làm đẹp cơ bản tại Mastercare. Cùng khám phá với Hoàng nha. Màu sơn tím liệm tim đã được sơn lại, rất là hợp với phong cách của một chị chủ nhân đến từ Đà Nẵng. Mâm xe được CNC riêng, vừa hiện đại vừa cổ điển. Toàn bộ chi tiết đèn trước và đèn sau đều đã được làm mới lại nhưng vẫn giữ nguyên bản. Đèn trước vẫn giữ nguyên bản nhưng đã được tăng cường thêm một bi laser, an toàn hơn, sáng hơn và hiện đại hơn. Nội thất xe đã được decor lại hoàn toàn với hai tông màu trắng và tím. Tính năng giải trí của xe đã được bổ sung thêm một chiếc màn hình có camera 360 giúp khách hàng di chuyển tiện nghi hơn, thoải mái hơn và hợp lý hơn. Đây là một chiếc xe không dành cho người thích trùng lập, mà một chiếc xe luôn luôn nổi bật giữa đám đông cho dù có bao nhiêu năm đi nữa.